Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách nấu chè đậu xanh sao cho đậu nhanh mềm, hạt đậu không bị nát. Chè đậu xanh là món chè quen thuộc với nhiều người, có tác dụng giải nhiệt, thanh mát cơ thể. Món chè đậu xanh này là một phần ký ức mà những ngày bé mẹ thường nấu cho mình ăn. Với vị ngọt thanh, béo bùi từ đậu xanh, nước cốt dừa, sợi phổ tai giòn giòn, món chè này không chỉ giúp giải khát mà còn bổ dưỡng tốt cho sức khỏe. Cách nấu chè đậu xanh không khó, các bạn chỉ dành ra chưa đầy 1 tiếng đồng hồ là có thể nấu được nồi chè thơm ngon. Nào các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau khám phá món chè đậu xanh này nhé. Nấu chè mình có chuẩn bị 250g đậu xanh còn nguyên vỏ. Khi mua đậu xanh các bạn nên chọn những hạt đậu chắc, đều nhau và không bị sâu mọt. 15g phổ tai, 150g dừa non, cái này là mình nạo từ một trái dừa. Các bạn không thích dừa non thì có thể khỏi cho vào. 40g bột khoai, hôm nay mình không có nấu cùng với bột bán, nếu các bạn thích có thể chuẩn bị thêm bột bán. 350g đường phèn, mình dùng đường phèn để cho chè có vị ngọt thanh, các bạn có thể thay thế đường phèn bằng đường cát. 300ml nước cốt dừa, các bạn thích ăn béo thì có thể tăng cái lượng nước cốt dừa này lên. Trước tiên phổ tai để cho nở mềm thì mình sẽ đi rửa sạch và ngâm nước. Phổ tai có thể lẫn cát và có chất nhớt, cho nên khi rửa mình sẽ bóp mạnh tay. Xong rồi mình đổ cái nước này đi và rửa khoảng 2-3 lần cho phổ tai hết nhớt. Phổ tai sau khi rửa sạch mình cho nước vào ngâm để cho phổ tai nở mềm. Thời gian mình ngâm tầm khoảng 30 phút. Tiếp đến mình đem đậu xanh đi rửa sạch. Để cho hạt đậu xanh khi nấu không bị nát thì mình không có ngâm đậu mà mình chỉ đãi và rửa sạch đậu thôi. Khi đậu đã ngập trong nước mình dùng tay để vo đậu. Các bạn thấy những cái hạt đậu lép, đậu sâu nó nổi lên trên mặt nước nè. Mình nghiêng rổ từ từ để cho những cái mài đậu và những cái hạt đậu lép này nó trôi ra ngoài. Khi mà nấu chè đậu xanh các bạn ngâm đậu sẽ làm cho đậu dễ bị nát, cho nên thường mình nấu là mình không có ngâm mà mình chỉ rửa rồi mình đi nấu luôn. Mình rửa đậu khoảng 3-4 lần với nước lạnh, sau đó mình sẽ để cho đậu nhiễu bớt nước. Mình cho nồi lên bếp và mở lửa nhỏ vừa. Cho đậu xanh này vào để rang. Mình dùng đũa đảo đậu đều tay, các bạn không đảo đậu là đậu sẽ dễ bị khét á. Đây là cái cách để cho đậu khi nấu nó được nhanh mềm. Mình thấy là mọi người còn có một cách nữa là cho đậu đã rửa sạch vào cùng với một ít nước, rồi cho vào ngăn đá của tủ lạnh cấp đông để cho đậu đông cứng lại rồi mới đem ra nấu. Nhưng mà làm cách đó là các bạn phải tốn ít nhất là 1 ngày để cho đậu đông đá. Mình thấy rang đậu như thế này thì nó sẽ nhanh và tiện hơn. Mình rang cho đến khi thấy hạt đậu đã bốc hết hơi nước, khô lại. Mình cho 1,4 lít nước lọc vào. Khi mà đậu đang nóng mình cho nước lạnh vào, đậu sẽ bị sốc nhiệt giúp cho hạt đậu nhanh mềm hơn. Cho nước vào rồi mình mở lửa to cho nước mau sôi. Khi nước sôi có bọt thì các bạn sẽ vớt hết cái phần bọt này đi nha. Xong rồi mình hạ lửa nhỏ và nấu đậu trong khoảng 20 phút. Trong lúc nấu thì các bạn để lửa nhỏ cho nước sôi lăn tăn như thế này, chứ các bạn đừng có để lửa lớn, nước sôi bừng sẽ làm cho hạt đậu dễ bị nát. Mình để nồi đậu qua một bên và mình đi chuẩn bị cái phần cơm dừa. Cơm dừa sau khi nạo ra mình đã rửa sạch. Rồi mình dùng dao cắt thành những cái sợi nhỏ to cỡ khoảng cái cọng bột khoai. Cơm dừa khi cho vào chè ăn cảm giác nó dẻo dẻo giòn giòn rất là ngon. Các bạn không dùng cơm dừa thì cũng có thể cho nha đam vào để nấu cùng. Nấu đậu được khoảng 20 phút, bây giờ mình mở nắp nồi ra.
Nước bây giờ đã cạn bớt, hạt đậu hơi nở ra rồi. Mình thử một hạt đậu nha. Đậu đã hơi mềm, không còn mùi của đậu xanh sống nữa. Lúc này mình cho bột khoai vào luôn. Bột khoai của mình không có ngâm, mình chỉ rửa sạch và cho vào nấu luôn. Bột khoai ngâm lâu quá khi nấu chè sẽ dễ bị chua. Mình đậy nắp lại và nấu tiếp khoảng 15 phút. Các bạn để lửa nhỏ cho nước sôi vừa thôi, chứ các bạn đừng để lửa lớn, nước sôi mạnh sẽ làm cho hạt đậu dễ bị nát. Mở nắp nồi ra, các bạn nhìn nè, cái sợi bột khoai bây giờ đã hơi trong lại rồi. Mình vớt hết cái phần bọt này đi. Lúc này các hạt đậu đã nứt vỏ. Đậu mà chín nhanh hay chậm còn tùy vào mức lửa các bạn mở lớn hay nhỏ nữa. Mình bóp thử một hạt đậu, thấy đậu đã mềm rồi. Mình cho phần cơm dừa vào và cho vào đây 300ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa này mình lấy cả phần nước cốt dừa nhất và nước cốt dừa dảo. Rồi mình cho thêm 800ml nước lọc vào trong tô để tráng hết cái phần nước cốt dừa. Nên các bạn thấy nước trong tô có màu trắng đục. Phần bọt này là nước cốt dừa, cho nên mình chỉ vớt sơ thôi chứ mình không vớt kỹ. Các bạn thích ăn béo hơn thì có thể cho thêm nước cốt dừa để thay thế nước lọc. Khi thấy đậu nở mềm, mình cho vào 350g đường phèn. Các bạn phải đợi đậu nở mềm rồi mới cho đường vào. Các bạn cho sớm quá, đậu sẽ bị cứng lại. Mình nấu hoài nó cũng không có mềm. Trong lúc nấu đậu mình khuấy nhẹ nhàng và theo một chiều để hạn chế cái hạt đậu nó bị nát. Mình cho thêm vào một xíu muối để giúp cho vị ngọt của chè được dịu lại. Phổ tai sau khi ngâm mình đã vớt ra để ráo nước. Những cái sợi nào dài quá các bạn có thể cắt ngắn lại. Mình cho phổ tai vào trong chè và nấu thêm khoảng 5 phút nữa thì tắt bếp. Lúc này các bạn có thể nêm nếm lại cái vị ngọt để cho phù hợp với khẩu vị của mình nhé. Nếu các bạn muốn ăn chè lạnh cho thêm đá thì các bạn có thể nấu ngọt hơn, cho khoảng 400g đường. Mình cho chè ra tô. Chè đậu xanh này lúc nguội lại thì sẽ đặc hơn khi còn nóng. Các bạn phải nấu hơi lỏng để khi chè nguội chè đặc lại là vừa. Chỉ chưa đầy 1 tiếng là mình đã có được một tô chè đậu xanh phổ tai thanh mát và giải nhiệt. Khi ăn các bạn cho thêm một ít đậu phộng rang lên trên. Hạt đậu xanh không bị nát, có màu sắc đẹp mắt. Mình mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Chè có vị ngọt thanh, hòa quyện cùng vị béo bùi của đậu xanh và nước cốt dừa, cùng với cảm giác giòn giòn dẻo dẻo của phổ tai và cơm dừa, vô cùng thơm ngon. Cách nấu chè đậu xanh sao cho hạt đậu nhanh mềm, không bị nát, không hề khó. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!